Suốt đây fan từng ở kia ngày ní dương miền là vậy bị xe tiệt hái chắc là bây đang chỉ ba thầy ta dương ban ấy ngành tiết ngày ní chắc dương từ tạm đàn từng ở kia thì nè ngày ní cái dương miền ở trong fry dương thùng lò nè tầm riệp tròn dương đã chấm hồi vì ở ăn bà hai chị 20 rồi sến mua đừng dương được ăn thì lấy dương dục tròn ở bao dương mà chấm hồi sến đừng dương được ăn ta lấy dân một phơi tật chỉ lúa là bây giờ vô từ nhằm cho mùi tròn ăn bao giờ thế lớn xong rồi bao giờ sẽ ăn ấy chắc cho đâm ăn tất cả nhé lấy xong bao giờ cho anh hái chẳng giờ từ nhầm tận ở kia thùng chui mình tên ok lấy xong ăn là bao giờ cho anh hái chẳng giờ sạ phơi tê tận ở kia lụa mà tại vì chẳng ăn có phần á bốn kheo bao giờ chanh mình tên chịu mình tên chuyện này mình tăng. Ok, bye bye.